Hello mọi người đã đến với kênh Admin Review của mình. Đêm nay, trong Thánh Tinh Thành sẽ tổ chức đại hội gia tộc trong Vạn Tinh Lâu, do đó sự kiện này được rất nhiều người chú ý, kèm theo với việc sáng nay Sở Hành Vân lập uy, nên bọn họ càng tò mò hơn xem chuyện lần này phát sinh thế nào. Lúc này, đoàn người của Âu Gia và Đoàn Gia đang tiến vào thành. Nghe thấy những lời bàn tán của mọi người về chuyện lúc sáng, làm cho hai gia chủ hết sức khó chịu, rất nhanh hai gia tộc này liền tiến thẳng đến Vạn Tinh Lâu. Trong Vạn Tinh Lâu, Liễu Mộng Yên đã ở đó từ trước, khi thấy hai gia chủ của Đoàn Gia và Âu Gia đến thì nàng liền tiến lên chào hỏi. Về phía hai gia chủ, dù có khúc mắc với Sở Hành Vân nhưng cũng không thể quá phận trước mặt Liễu Mộng Yên. Đoàn Gia và Âu Gia vừa đến, thì không lâu sau đó, gia chủ của Mạc Gia cùng Đoàn Gia cũng đã tới. Ngồi chờ một lúc mà Sở Hành Vân vẫn chưa tới, khiến những gia chủ này cũng có chút khó chịu. Một lúc sau, Sở Hành Vân cũng đến, vừa đến nơi Sở Hành Vân chỉ lãnh đạm nói, để các vị chờ lâu. Khi hắn vừa dứt lời, thì gia chủ Âu Gia châm chọc nói, các chủ còn bận nhiều việc, đến muộn một chút cũng là việc bình thường. Gia chủ Âu Gia vừa nói xong, thì gia chủ Đoàn Gia lại bùi tiếp luôn, hắn nói các gia tộc cũng là thâm căn cố đế ở tinh thần cổ tôn, cho dù là tôn chủ đều phải lấy lễ tiếp đón bọn họ, nhưng đây Sở Hành Vân mới đến đã lập uy. Gia chủ Đoàn Gia vừa nói xong, thì gia chủ Mạc Gia lại bồi thêm vào, hắn nói Sở Hành Vân tuổi còn trẻ, đối với công việc quản lý tinh thần cổ tôn còn nhiều xa lạ, tốt nhất là không nên nhúng tay vào, tránh việc rước họa vào thân. Sau đó gia chủ Đoàn Gia cũng góp vui, hắn nói Sở Hành Vân không có bao nhiêu nhận thức về 18 cổ thành, tốt nhất là không nên nhúng tay vào thì hơn. Bốn gia chủ đưa ra ý kiến gay gắt như thế, làm cho Liễu Mộng Yên có chút không chịu được, sau đó nàng nhìn sang phía Sở Hành Vân xem hắn xử lý thế nào. Lúc này, dưới áp lực của bốn gia tộc tạo ra, Sở Hành Vân vẫn bình tĩnh như trước, hắn đứng dậy rồi lãnh đạm nói. Hôm nay ta tổ chức đại hội gia tộc không phải là nghe ý kiến của các ngươi, mà các ngươi là người thua, đến cả mạng của mình cũng khó giữ, thì lấy tư cách gì nói chuyện ở trước mặt ta. Lời này của Sở Hành Vân vừa nói ra, khiến bốn gia chủ nhất thời cứng ngắc lại, trái tim run rẩy kịch liệt. Hiện tại, bọn họ không dám nói thêm lời nào, mà yên lặng chờ Sở Hành Vân nói tiếp. Ngừng lại một chút, rồi Sở Hành Vân lại nói tiếp. Hắn nói, bắt đầu từ bây giờ, cách chức tất cả thành chủ, mà 5 gia tộc phải giao ra tất cả quyền lực, sau đó vào rừng quy ẩn, khi nào có lệnh của hắn thì mới được xuất hiện, nếu ai không theo, giết chết không tha. Nghe đến đây, gia chủ Đoàn Gia và Âu Gia đều không phục, lên tiếng phản đối. Đúng lúc đó, bên ngoài đột nhiên xuất hiện một luồng uy thế khủng bố, theo đó có một giọng nói vang lên. Các chủ đã nói như vậy, nếu các ngươi không theo, thì cho dù là gia tộc thâm căn cố đế cũng bị nhổ tận gốc. Giọng nói này vừa dứt, thì bóng người Vũ Tĩnh Huyết liền hiện ra. Vũ Tĩnh Huyết vừa xuất hiện, thì ngay sau đó Lận Thiên Trùng và Mặc Vọng Công cũng xuất hiện theo. Đám gia chủ khi thấy Vô Tĩnh Huyết xuất hiện thì đã bị dọa cho nhảy dựng lên, rồi sau đó lại thấy Lận Thiên Trùng có tu vi niết bàn cảnh xuất hiện thì không khỏi trợn tròn mắt ngạc nhiên. Về phía Sở Hành Vân, khi thấy ba người này đồng thời xuất hiện thì hắn cũng có chút ngạc nhiên, nhưng mà không thể phủ nhận việc xuất hiện của ba người này có sức trấn nhiếp với mấy tên gia chủ rất lớn. Rồi Sở Hành Vân tiến lên nói một số chuyện phiếm với ba người. Thấy được tình cảnh này, đám gia chủ liền nhận biết được nội tình của Sở Hành Vân rất sâu, thậm chí còn mạnh hơn cả tinh thần cổ tôn ở thời kỳ toàn thịnh. Lúc này đây, bọn họ cũng chỉ biết nhìn nhau cười khổ, cúi thấp đầu, không dám nhìn thẳng Sở Hành Vân.